Good morning, everyone. Chào quý vị. Chinese translation about? Chinese translation about? Oh, okay. If you need translation to Chinese, it's in the back corner right there. Có ai mà cần thông dịch qua tiếng Hoa đó, thì phía sau kia. Welcome to our Maitreya Birthday Dharma Assembly. Chúng tôi xin hoan nghênh quý vị tới tham dự cái vía Ngài Di Lặc. As you know, he's staying at the Tushita heaven, inner court, waiting to be born to our Soul world as the next Buddha. Ngài là Bổ Xứ Bồ Tát, có nghĩa là đang đợi ở cái hậu viện của cái Tushita, trời đâu sức, để làm Đức Phật tương lai. He will be the fifth Buddha to be born in our world. Ngài sẽ in this worthy kalpa. Ngài sẽ là cái vị Phật thứ 5 mà sẽ hạ sanh, sẽ xuất thế ở cái kiếp cái hiền kiếp này. Each kalpa has about 1,000 Buddhas that appear in the world. Mỗi cái kiếp có 1,000 cái vị Phật xuất thế. Now this is the fifth one. Now the Buddha, Shakyamuni Buddha, is the fourth. Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật là thứ tư. Ngài Di Lặc là thứ 5. So there are some questions about when people talk about Maitreya, people's opinion differ as to when he's going to appear in the world, because his appearance is pretty important. Lúc mà nói về Ngài Di Lặc Bồ Tát đó, thì ai cũng có cái ý kiến khác nhau về khi nào Ngài mới hạ sanh. Because some of the Catholics or the non-Buddhist people, externalists, they seem to believe that, for example, Catholic believe that Maitreya would be the next Jesus to, I don't know, is that true? And the next Jesus to come back to our world. Như bên Thiên Chúa giáo nghĩ rằng là no, it's not true. Well, I read it on the internet, so that's the extent of my sources of Catholicism. Thầy đọc trên mạng như vậy. And some important gurus like what is it? Mr. Eckhart Tolle something? Huh? Is that him? He claims he's like an incarnation of Maitreya Bodhisattva. Ông nổi tiếng, người Mỹ nổi tiếng, nói là tôi là một cái hóa thân của Di Lặc Bồ Tát. I respectfully doubt it very much. He's too worldly to be a Bodhisattva. Thầy cá nhân thầy thấy cái ông này hơi nặng nề một tí, không thể nào làm Bồ Tát được. So there are many different variations as to, and there's some people who say that, some Buddhists who say that Maitreya will be born here in 3,000 years. So có người nói là Di Lặc Bồ Tát sẽ hạ sinh khoảng những 3,000 năm nữa. And it's important, nó quan trọng. Why is that? Tại sao nó quan trọng? It's because when Maitreya Bodhisattva is born, will be born in our world. Khi Ngài Di Lặc Bồ Tát sinh ở cái cõi trời này, he'll go through the process of cultivation and so forth. Ngài cũng như các vị Phật khác cũng thể hiện cái việc tu hành, xong rồi đắc đạo, and then he accomplished the way, and then he'll start teaching under the dragon in a hold a few assemblies called Dragonflower Assemblies. Như Ngài mới dạy mấy cái hội trong cái pháp hội đó, gọi là Long Hoa Pháp hội. The first Dharma Assembly, he crossed over 96 E.
9.6 billion people, they'll become arhats or become enlightened. Ngài sẽ hóa độ 96 ức chúng sanh, họ sẽ đắc đạo, trở thành A-la-hán trở lên. And then the second Dharma Flower Assembly, it crossed over 9.4 billion living beings who will certify to arhatship or higher. Pháp Bộ Thứ Nhi sẽ giáo hóa độ được, cứu độ được 9 tỷ 4 triệu người chúng sanh sẽ đắc được A-la-hán hoặc cao hơn. And the third Dharma Flower Assembly, Dragon Flower Assembly, he'll cross over 9.2 billion living beings who will certify to sagehood. Rồi cái pháp hội thứ ba, Long Hoa pháp hội thứ ba sẽ cứu độ 9 tỷ chấm 2 9.2 tỷ chúng sanh, họ đắc được thánh quả. Okay, so it's a lot of people, a few more than Shakyamuni Buddha. Ngài hóa độ nhiều người hơn Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật một tí. So why is it important? Tại sao nó quan trọng? It matters to some of us. Nhiều người cũng có quan trọng đối với nhiều người. Because it is said that if you leave the home life now, tại người ta nói nếu quý vị xuất gia ngày này, and so chances are that you have very good chances to be born when Maitreya Bodhisattva comes to the world. Thì quý vị xuất gia thì quý vị trong tương lai đó, thì khi mà Ngài Di Lặc tôn Phật mà hạ sanh đó, thì quý vị được sanh vào cái thời đó luôn. So you'll be born, part of your blessing is you'll be born when Maitreya will be here, will appear in the world. Thì quý vị trong tương lai quý vị sẽ sinh vào cái thời Di Lặc tôn Phật hạ sanh. And therefore you will certify to sagehood. Lúc đó quý vị sẽ đắc được thánh quả. Isn't that cool? I never thought it would be so easy to certify to sagehood. Thầy trước giờ chưa giờ biết là đắc thánh quả nó dễ dàng như vậy. Okay. So it's a couple of things. Nhắc quý vị hai chuyện. Number one, please do not provoke the love from people that you see nowadays. Thứ nhất, quý vị đừng có chọc mấy người xuất gia. Because in the future, they certify to sagehood, they retaliate. Tại cái việc mà chọc họ bây giờ trong tương lai mà đắc thánh quả, chắc chắn họ sẽ trả đũa. Right, so funny. Yeah, we never remember. Again, you certify to sagehood, and you never forget about, who's mean to you. Cái người mà đắc thánh quả đương nhiên không bao giờ tha thứ những cái người mà đã xấu xa với quý vị. Agree? I would, I always remember those who are bad people. Okay? So, that's number one. Chuyện thứ nhất. And number two, so now the question becomes, when is it going to be here? Just in case. Cái vấn thứ nhiều mình tính thử cho nó chắc. Lỡ chứng đò này phiền lắm. Just in case we don't make it to the Pure Land, Western Bliss Pure Land, which is a very difficult thing to do. Đắc vãng sanh Tây Phương Cực Lạc không phải là dễ đâu quý vị. Khó là khó dễ sợ lắm. Much harder than being born in Maitreya's time period. Qua Tây Phương Cực Lạc còn khó hơn là sinh vào cái thời Ngài Di Lặc tôn Phật hạ sanh. So how much longer do you have to wait? Quý vị biết mình đợi bao lâu nữa không? Does anyone know? Because I heard so many different numbers. Để cứ nghe nhiều số quá mà tính hoài không được. I rack my brains. I said, what do I need to do to know? I mean, I need to plan out when, when to be born in Maitreya Bodhisattva's time, just in case. Quý vị nghĩ sao? Anyone have any idea? Có ai biết không? The numbers are all over on the internet. Trên cái mạng người ta nói loạn sang ngầu hết đó. No?
You guys are not anyone who's into numbers? Có ai biết tính toán không? Accountants, mathematicians, mấy người làm kế toán, mấy người học toán học, computer scientists, postal workers. No. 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 How many more years before he's born down here? Bao nhiêu năm nữa? Does anyone know? Con tính thử là 16 triệu mấy chục ngàn năm nữa. Master Shinchu says once he calculated, he says 16 million years. 16 triệu, hơn 16 triệu năm nữa. That's a long, long time. Well, anyone? No one? Cô Diệu Tín không có biết hả? Biết chứ. She must know it. Hả? 16 triệu. Nói 16 triệu năm Ngài ra để độ mình, nhưng mà mỗi năm mình đều cầu Ngài hết. Thành ra Tết thì mình cầu Ngài. Cho nên chùa hay nói dẫn đến không đi, xuân dẫn đấy, dẫn xin Di Lặc đây. Ra mình cầu Ngài thì có Ngài, nhưng mà đợi tới ngày mà ra đời mà mình gặp nó thì rất lâu. Nhưng mà trong thời gian mình thành tâm thì lúc nào, kiếp nào mình cũng gặp Ngài. He says. She says you need. She says that you need to pray to Maitreya Bodhisattva constantly. Don't wait until 16 million more years to hope to see him. Cô Diệu Tín cô nói là muốn gặp tương lai Hạ Sanh Tôn Phật thì phải niệm hồng danh của Ngài, chứ đừng có đợi tới 16 triệu năm nữa thì mới mong gặp, thì nó khó khăn lắm. I agree, thầy đồng ý cái đó. Mình don't wait. See, we've been doing Dharma assemblies for 12 years now. 12 năm qua thầy cứ làm hoằng pháp rồi. And I always thought that Maitreya is so long, so much longer in the distant future. Cứ nghĩ là mình đợi Di Lặc Bồ Tát mà hạ sơn lâu quá. I'm too impatient. They nóng nảy. And it turns out that Maitreya is working very hard. Thì ngài Di Lặc Bồ Tát rất là hoạt động rất là tích cực. Okay, we know him in Chinese folklore as, trong cái lịch sử người Trung Hoa, người Á Châu mình thì Di Lặc Tôn Phật là ai? Anyone remembers? Ai nhớ không? I'll tell you a number before remind me to give you a number before we end. Ngày hôm nay thầy hứa sẽ nói cái việc bao nhiêu năm để mà khỏi bớt cái sự tranh cãi nữa, tranh luận với nhau nữa. Nhưng quý vị có nhớ là người Di Lặc Bồ Tát á, ngài hiện ra trong Á Châu mình là cái là nổi tiếng gì? Anyone? No one? Even you Asians don't know. Chinese people don't know anymore. Mấy người Tàu không biết nữa không hả? Oh my God. If you're not Chinese, I forgive you. Hả? Hiện ra ở mình thấy đó thì mình tượng trưng Ngài bằng một vị cái bụng thiệt là to và cái miệng cười thành quạch. Yeah, she says the Asians. That's right. It's known. Lục tặc. So she says that Yutin says that he's known as a big belly, very very obese. Cái ông nổi tiếng là ông mập thù lù, phải không? Bụng thì phệ thiệt phệ. It's huge.
I mean, you see his belly is even bigger than anything else. Cái bụng nó phệ dễ sợ. Always laughing, always very happy, rất là hạnh phúc, vui vẻ. And that's why the children like him. When you're happy, children will come to you. Quý vị mà vui vẻ đó, hạnh phúc đó, con nít nó chạy tới nó ôm mình, nó theo mình, right? And actually, to the Buddhists, he's known as the what is it? The Bodhisattva that carries a bag. Vu tai Pusa, Vu tai Pusa, Vu tai hở sạc, gọi là cái bố bịch hòa thượng, bố đại hòa thượng. Okay. Bố đại hòa thượng. So he has this huge bag that he carries with him everywhere, made of fabric. Cái bao vải to thiệt to, đi đâu cũng đem theo. Why did you need to carry that thing? Tại sao đem ba bố làm cái gì vậy? Anyone knows? Anyone knows? This is very important. You don't. Oh my God! You don't even know these things. Quý vị quên hết rồi hả? My God! Do you know anyone? Yes. 谁知道？ai biết không? Yeah. To hold everyone's affliction from personal experience, để giữ mấy cái phiền não của chúng sanh. Not quite. Anyone? Anything. That's right. Yeah. If you want to give anything, he'll take it. Quý vị mà cúng dường cái hòa thượng gì là lấy hết. Okay, he doesn't discriminate, không có phân biệt gì hết. And he's very kind, người rất là tâm, rất là từ bi. Because his name Maitreya Maitreya is Sanskrit, and it translates into Di Lặc là cái tiếng Phạn, dịch ra là gì? Anyone knows? Cô gì tiếng có biết không? Anyone knows? What does Maitreya mean? Di Lặc biết là gì không? Tiếng Phạn nghĩa là gì biết không? No one knows? No Sanskrit, no Sanskrit person here. We should have more Indians in our assembly. What? 慈氏, từ thị, 慈氏, meaning the kindness clan. 慈 is kindness. 氏 is the clan or that family name or so forth. So it's 慈氏, meaning he's very, very kind. He has the kindness samadhi. Ngài tu cái pháp là cái định của cái từ tâm. Because of that, he is also known as Ajita in the Amitabha Sutra. Ngài cũng nổi tiếng, được tiếng là tên là Ayagda, right? Ayagda, which means what? Ayagda nghĩa là sao? Ngũ nẫn sân. Từ thị, đúng rồi. Còn cái tên kia là Ayagda nghĩa là gì? It's Sanskrit. Ajita is Sanskrit for ngũ nẫn sân. Bất năng thắng. His samadhi, his kindness samadhi is invincible, makes him invincible. Cái định lực mà từ tâm của ngài, từ bi của ngài khiến ngài vô thắng. Okay, không ai đánh lại nổi hết. Okay, so so it's good to have him on our side. Nên mình mà được ngài ủng hộ đỡ khổ lắm. I'm told that, and this year we start celebrating. Năm nay mình bắt đầu mừng ngài là tại because I'm told that he helped us get the Way Mountain. Tại thầy nghe đồn là ngài giúp đỡ mình lấy cái quy sơn tự đó. So I thought maybe I should start bribing him a little bit so that he can help us more. Thì mới tính là
dự tính là chắc là mình cúng dường Ngài để Ngài ủng hộ mình hơn tí nữa. Because it's nice to have someone who is invincible, người mà vô năng thắng bên cạnh mình là đỡ khổ dễ sợ. Okay? And so from now on, we will celebrate him every year to welcome the end, to mark the end of our Chanchi, and to mark the coming of the spring and the Lunar New Year. Thành ra mỗi năm mình sẽ cử hành cái vía này để mà mình mừng cái mùa xuân và mừng cái năm mới. Alright? Sounds good? Alright. Alright, so finally, how much longer do we have to wait? Cần đợi bao lâu nữa? Basically, Shakyamuni Buddha is the Buddha appears in this era where the lifespan is getting shorter and shorter. Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật hiện trong cái kiếp này, cái kiếp này á, thì cuộc sinh mạng của Ngài nó càng ngắn. So you go average now about 60 years, okay? Average lifespan is about 60 years nowadays. When Shakyamuni Buddha is there, is about 65, 63. Lúc mà Thích Ca Mâu Ni Phật hiện ra xuất thế thì sinh mạng trong trung bình khoảng chừng 63 năm, 65 năm. Bây giờ khoảng chừng 60 năm. So it is decreasing. Bây giờ cuộc sinh mạng càng ngày nó càng ngắn. Okay. Until it reaches 10 years. Rồi tới khi mà 10 tuổi rồi. Okay. And then it begins, so every year it will decrease. Every 100 years, the average lifespan will decrease by one year. Thì cứ 100 năm á, thì cái sinh mạng mình nó bớt 1 tuổi. Okay, so cho tới khi mà 10 tuổi, and then it starts increasing again. Rồi khi tới 10 tuổi là cái thấp nhất rồi, bắt đầu nó tăng lại. So far so good. This is the nature of our world. Cái thế gian chúng ta như vậy. Okay. So it start increasing, 10, 11, for next 100 years, 11, and then next 100 years will be 12. 100 năm sau thành từ 11 tới 11 tuổi trung bình, xong tới 12 tuổi, như vậy. Until it reaches the average age of 84,000 years. 80,000 years, excuse me. Tới khi cái mạng sống chúng sanh nó tới 8 vạn năm đó. That's when Maitreya appears. Thì lúc đó Ngài Di Lặc Bồ Tát mới xuất thế, mới hạ sanh. So how many years is that? Tháng? Very good. You see, mathematician. Can I have verification from an accountant, please? Có ai làm sách kế toán gì đó, nhân sách ông toán học có đúng không? That's correct. Okay. I'm also a mathematician by education, by training as well. Yes, it's over 8 million years. Yeah, đại khái khoảng chừng hơn 8 triệu năm nữa là sẽ xuất thế. So we need to wait for 8 more million years, 8 million plus, before he comes down. Okay? Alright, so that settles once for all how much longer before he comes down. Thành mình nói cho rõ ràng là Lưu Sơn Tự này, mình nói cái vị chỉ biết rõ ràng là khoảng chừng phải đợi 8 triệu năm nữa mới gặp Ngài được. Okay? Alright? Yes. So does the world blow up before or after he comes down? The world doesn't blow up for quite a while yet. Yeah. When we get to the age of 10 years old, a lot of bad things happen in the world. A lot of disasters. And part of the world will be blown up, will be destroyed. But then it regenerates itself as the lifespan increases. Alright? Lúc mà 10 tuổi đó, có 3 cái thiên tai. Nó xảy ra, nó nhiều người chết dễ sợ lắm. And during those 3, when you reach the age of 10, the 3 disasters in the world.
and that's a time when people, some of them will be saved by Amitabha Buddha, and they get to go to the Pure Land. Lúc mà 10 tuổi đó, bị cái thiên tai, thành ra lúc đó rất nhiều người chúng sanh được cứu mà được gửi về Tây phương Cực Lạc. Okay, don't worry. The Buddhas and Bodhisattvas are very, very compassionate. Quý vị đừng có lo. Phật Bồ Tát rất là từ bi. We have many ways to help save you. Có nhiều cách để cứu quý vị lắm. Hopefully you don't have to wait for 8 million more years to see Maitreya Bodhisattva. Hy vọng đừng có đợi, quý vị không cần phải đợi 8 triệu năm mới gặp. I hope you get to see, you go to the Pure Land this lifetime. Hy vọng kiếp này quý vị sinh vào cõi tịnh độ được. You could go to the Tushita heaven, which is a Pure Land as well. Quý vị có thể sinh lên cái cõi rời đâu xuất trong nội viện của Ngài, đó cũng là tịnh độ luôn. Okay, but you much better off going to the Western Bliss Pure Land. Điều tốt nhất cố gắng mà đi Tây phương Cực Lạc, vì qua đó là quý vị sẽ thành Phật. Because you go there, you become a Buddha, one lifetime, and you never know suffering again. Quý vị qua được Tây phương Cực Lạc, quý vị sẽ thành Phật một kiếp thôi, mà không bao giờ khổ nữa. And for those of you who just finished the chant, mình mới tu thiền thất xong, no pain in the legs when you sit in full lotus. Bên Tây phương Cực Lạc, quý vị ngồi kiết già đó, hoàn toàn không đau đớn gì đó. That helps, right? Yeah, that's to me the most convincing argument for me to go to Western Bliss Pure Land. Này vì muốn đi Tây phương Cực Lạc chừng nữa thôi, qua như ngồi tha hồ ngồi thiền không biết đau là gì hết. You know, you can sit as long you want. No more pain, no more suffering. Không còn đau đớn gì cả nữa. Isn't that cool? Yeah. Yes, Vicky. Master, in the other Pure Lands, can you become a Buddha only on I don't know about the other Pure Lands. Each Pure Land is different. Mỗi cái trình độ, quả trình độ nó khác nhau. It's not all the same. Không phải ai giống nhau đâu. Let me tell you, it turns out the Amitabha Buddha's Pure Land is probably the most ideal Pure Land for us. Thì ra là thì cái cõi Tây phương Cực Lạc á, là cái cõi mà tốt nhất cho chúng ta, for the inhabitants of the Saha world and our world. Cái cõi Ta Bà này, chúng sanh Ta Bà này, rất có cái duyên với Ngài A Di Đà Phật. We have a great affinity with Amitabha Buddha. So do living beings of a lot of other Pure Lands as well. Rất nhiều cái cõi tịnh độ khác cũng có duyên với Ngài A Di Đà Phật nữa. But yeah. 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 Nếu mà người xuất gia thì xin vào phẩm nào cô biết không? Dạ, bạch thầy, cái đó phải có A-la-hán, có được đọc tận không thì mới biết, hay là cái con phạm phu tục tử. It is that if you're a left form person, then you'll be reborn to the Western Bliss Pure Land in the upper grade. See, if you go, oh really? Ai cũng giật mình hết. Yeah, this is advertisement. So if you want to sign up for it, there's a waiting list right now. Cháu đi vào đâu có nghĩa ở lại được đâu em. Cạo đầu thôi, đâu phải tu được đâu. Anyway, it's very difficult to remain as a left form person. Anyway, so but in answer to the question, what about the other Pure Lands? There's so many Pure Lands in the Dharma realm. Có nhiều cõi tịnh độ khác nhau lắm. But it turns out that no other Pure Land is more adorned or is better than the Western Bliss Pure Land. Thì ra
theo mà thầy biết á, thầy được học á, thì cái cõi tịnh độ Tây phương cực lạc là cõi mà không có cõi tịnh độ nào mà hơn cái cõi Tây phương cực lạc. Because Amitabha Buddha, before he became a Buddha, he contemplated all the Pure Lands in the Dharma realm, in the universe. Tại trước khi mà ngài A Di Đà Phật thành Phật đó, ngài quán hết tất cả cõi tịnh độ. And he says, my Pure Land will not be surpassed by any other Pure Land. Ngài mới quyết định rồi cái cõi tịnh độ của ngài á, khi mà ngài thành Phật á, sẽ không thua bất cứ cái cõi tịnh độ nào khác hết. Okay, that is why the other Pure Lands you may be able to become a Buddha in one lifetime as well. Thành thì nếu như vậy, theo cái lý như vậy, thì cõi tịnh độ khác mình có thể thành Phật trong một kiếp, được có nhiều quả như vậy. However, it's not that you can become a Buddha in one lifetime. Không phải vấn đề, không phải là cái vị thành Phật trong một kiếp. What's the problem? Khó nhất là cái gì? Admission. Vào đó khó lắm. To go to the Pure Land is extremely difficult. Tại vì qua được cái cõi tịnh độ là chuyện cực kỳ khó. Especially the way that the living beings in the Sao world are practicing Pure Land Dharma nowadays, whether it's Taiwanese, Chinese, or Tibetan, and so forth. I seriously doubt that they have a good chance at all. Thì thầy thấy cái cách phương pháp họ dụng công, cái cách mà họ hiểu về cái pháp tịnh độ đó, hoặc là người Tàu, hoặc người Đài Loan, hoặc người Tây Tạng, thầy thấy họ khó mà tu lắm, khó mà đắc vãng sanh. It's very difficult for them to attain rebirth. Why is that? Tại sao như vậy? You can tell. I give you a clue. Tôi cho quý vị một cái mắt, vì một cái mẹo. If anyone says it's very easy to attain rebirth to the Pure Land, if anyone says I can send you to the Pure Land, especially as a lay person, như quý vị có ai mà dám nói cái vị vãng sanh là dễ dàng dễ sợ lắm. Có ai dám nói nhất là tôi gửi cái vị đi, nhất người tại gia nữa đó. Okay, it's nonsense. These people are don't even have a chance themselves. Những cái người như vậy vãng sanh không nổi, đừng có nói đi giúp người khác nữa. Okay. It's not the Pure Land Dharma door at all. Đó không phải là pháp môn tịnh độ. If I were the teacher, I would beat up on the head. They come close. Let me explain to you Pure Land Dharma, and I will beat them. Okay, gently, of course. Nó nói mà mấy người mà nói như vậy, thầy gửi tới ký đầu á, nó lộn xộn. Đó là phá cái pháp tịnh độ. Yeah, it's not the Pure Land Dharma door is not like that. Okay. All right. So, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. If not, thank you and good to see you again. Cảm ơn quý vị tới tham dự. Lâu ngày không gặp. All right. Master, quick question. Do we have anything going on Friday for the Lunar New Year? Oh yeah. Thank you for asking. We should have the thing where someone has to make these types of announcements, because your master is getting old. I don't remember all these things. I just do what I'm told. Ngày mình có đổi cái cách làm việc một tí, và có người phụ trách làm gì đó, thông báo những cái mục này. Chứ thầy quên, thầy cứ quên hoài à. Okay. Nội soạn bài nó pháp cái gì không là tối tăm mặt mày là just for me to prepare these Dharma talks, these lectures are just overwhelming already. So we need to organize it. So we need to make these announcements. Thành mình phải thông báo cho các vị Phật tử biết and invite them. Okay. Mời họ đến tham dự. So next Friday is Lunar New Year. Tối thứ năm không, Friday. I only remember the important dates. Mấy cái ngày quan trọng thì mới nhớ thôi, còn mấy ngày kia bây giờ không nhớ nữa. Sao quên rồi, già quên hết rồi. Friday is the first day of the Lunar New Year. Thứ sáu tuần sau là đầu năm.
So we will have 8 o'clock the recitation. 9 o'clock? Oh, excuse me. 9 giờ. Why is that? 9 o'clock? That's what's on the flyers. Okay, 9 o'clock then. 9 giờ sáng sẽ bắt đầu tụng cái tiêu tai cát tường thần chú. Yes. So recite the auspicious mantra for the new year as per our tradition, and then what? What else do we do on Friday? Oh, we have blessings too, right? Yeah, first year blessings. Yeah, and with the new Korean whisk. Có cái phất trần mới này, thầy có phất trần. I have a new one. Oh, it's a beautiful thing. Phất trần. Friday, 9 a.m. Wait, one thing at a time. And so Friday morning we have the whisk thing after the recitation. Thành ra mình sẽ ban phước đầu năm. It seems to work for some people. Rumor has it. Nghe nói ta đồn có hiệu quả nơi á. Okay? You're looking for love, looking for, cái gì tìm hạnh phúc, tìm tình thương. Some people look for money. It's kind of cool. Fame, huh? Anyway, so that's for Friday. And for Saturday, we do it again on Saturday. Thứ Bảy cũng làm như vậy luôn nữa. Because we have the relics exhibit as well. So thứ Bảy, because some people might be working on Friday. Thứ Sáu có thể người ta phải làm việc, thành ra mình phải làm lần thứ Bảy luôn nữa. Okay, and also the whipping as well. Rồi có cái phất trần cũng quất luôn nữa. Okay, so you can do it twice. Nếu mà if you wish, you can come on Saturday again. Thì muốn tới thứ Bảy làm lần thứ nhì nữa, just in case. All right. Any other announcements? Còn có thông báo gì nữa? Yes. Master, that the relics exhibit starts on Friday morning as well. What time Friday morning? Right after the chanting, and then there's a little meditation, and then it opens. Well, technically it opens at 10 a.m., but people will already be here, so it'll be open probably at 9. Okay. So the Vicky reminds us that the relic exhibits opens on Friday at 10 a.m. as well. Cô Vicky có nhắc lại là sáng thứ Sáu đó, đầu năm đó. Bởi vì cái triển lãm xá lợi sẽ bắt đầu lúc 10 giờ sáng. Alright? So you're welcome to come and Saturday, we open what time Saturday? Thứ Bảy mấy giờ bắt đầu? 9 a.m., right? 9 a.m. The exhibit begins opens at 10, right? Thường 10 giờ sáng bắt đầu. Đều thứ Bảy đặc biệt là 9 giờ sẽ có cái tụng cái thần chú. And then every day you can come a little bit early and meditate. Rồi mỗi ngày quý vị có thể tới thiền buổi sáng hoặc thiền buổi tối, or in the evening too, right? Because you find out, most people find out that meditating in the presence of the shares is very beneficial. Makes a lot easier to meditate. Nó an lạc lắm, quý vị tới mà thiền trong cái Phật điện rất là tốt. Alright. Anything else? Okay, let's take a 10-minute break and come back and do the lunch offering. Mình nghỉ 10 phút xong sẽ trở về lại cúng ngọ. Alright. Okay.